You want to own your own business? That's the key. Thứ nhất, bạn muốn sở hữu cuộc kinh doanh của mình, đó là chìa khóa. When I was young, I wanted to be rich. Khi mà tôi còn trẻ, tôi muốn giàu có các bạn à. And what I found out from the numbers is that in the United States, in my country where I was born, only 5 people out of 100 would end up with any amount of money. Và phải nói với bạn luôn là khi mà tôi tìm hiểu nghiên cứu bên Mỹ nước ở đó thì chỉ có 5 người trong độ tuổi là 65 trên 100 người đó thì mới có được cái thu nhập cao như vậy thôi. When I first saw these numbers, I was 21. I was a college student and I was sitting in a room like this wondering what I would do with my life. Và khi mà tôi thấy cái con số như vậy đó, tôi là 21 tuổi, học sinh đại học, lúc đó đang chuẩn bị là ngồi phía dưới kia nghe xem là đang quan sát xem là cuộc sống tương lai mình như thế nào. And this slide shows a lot of failure. Và trong cái slide này tôi thấy rất là nhiều người thất bại trên đây. And I didn't care about that. I'm like, I don't care. I know people fail. I grew up in a neighborhood of failures. I don't want to know about failure. I want to see what people did to succeed. Đó là bây giờ chán cái việc nhìn mấy ông người thất bại rồi sinh ra trong cái cộng đồng toàn là những người không thành công không? Bây giờ muốn làm cái này mình thành công thì là thành công. And so they said that the top 1% of people that become financially successful, Nói rằng là những người nào mà thành công nhất về tài chính, the greatest majority of them start their own business. Hầu hết những người đó bắt đầu công việc kinh doanh của riêng họ. Some are athletes and entertainers, some are other things, but all that I knew is that my best chance was if I owned my own business. Và một số người khác là vận động viên hay là người đó làm về chương trình My own business. Quan trọng nhất là tôi nói là muốn thành công tôi mới thành người làm kinh doanh của riêng mình. I'm not going to work for someone else. I want to own my own business because no one will pay me what I'm worth. Tôi không muốn làm việc cho người khác, tôi muốn làm việc cho chính bản thân mình, tôi không muốn là phải nhận lương từ người khác. I don't have time to show you all the businesses, but network marketing is the best business in the world. Và network marketing với lại công việc kinh doanh tốt nhất thế giới. And here's the compensation plan you just saw. Ở đây sẽ thử bạn vừa xem lúc nãy đó. Our top position pays $535,000 a year. Cái cấp bậc cao nhất tôi nói hồi nãy giờ blue diamond là 535.000 đô một năm. Now Nathan, last time I asked this question of one of the executives at the company, they said there was approximately 1,000 accounts that were blue diamond and above. That's correct. We have approximately 1,000 distributorship accounts that earn $500,000 a year or more. If you have a pen, you need to write this down. Write this number down. Nếu như bạn có cái viết, bạn phải viết xuống nha. Cho công ty Nuskin có kỷ lục dưới đây những con số của những người nào đạt cấp bậc Blue Diamond có thu nhập trên 500.000 đô một tháng, con số này là hơn 1.000 người. I want everyone to write it down. 1,000. 1,000. I don't see anybody writing. Write it down. Viết xuống cho bạn. 1,000. Viết xuống một số này. Okay. 1.000. I wanted to know. Oh, whoops! I'm going the wrong direction. What about Apple Corporation? Thì công ty Apple thế nào ạ? Tập đoàn Apple thế nào ạ? Big company. Tập đoàn rất là lớn. Huge global business. Tập đoàn lớn khổng lồ toàn cầu luôn. Should I get a job for them? Tôi có nên tham gia làm việc công ty Apple hay không? Look at this. Nhìn đây các bạn. 321 different job titles. Có 321 công việc khác nhau trong công ty Apple này. There are 9 vice presidents in the company. Có 9 phó giám đốc, phó chủ tịch trong công ty này. And only 3 of them make over $500,000 a year. Và chỉ có 3 trong số 9 người này có hơn 500.000 đô một tháng, một năm thôi. You can get this information on Apple's website. Bạn lấy tin này trên công ty Apple, website Apple cũng có. Steve Jobs, rest his soul because he's a brilliant person. Steve Jobs' net worth is $5.5 billion, or it was. Steve Jobs là người rất thông minh, tổng giá trị tài sản của ông là 5,5 tỷ đô la Mỹ. So what do you think the real pyramid scheme is? Các bạn nghĩ xem là cái mô hình tháp ảo nhất nằm chỗ nào đây? 3 vice presidents make that kind of money. Chỉ có 3 người kiếm được tiền như vậy. Take pictures of this. Chụp hình này xuống đi bạn. Our emeralds, our diamonds, our blue diamonds make more than all of these job titles. Những người emerald, những người diamond kiếm được nhiều tiền hơn mấy người này nữa. We'll put it up on the website actually so you can get it later. Okay?
AT&T, which is a US company, but it's a massive actually it's a global telecom company. AT&T là công ty rất là lớn, công ty viễn thông rất là lớn, phát triển phạm vi toàn cầu. They have 162 people that earn between $200,000 and $800,000 a year. Họ có 162 người là quản trị của họ có thu nhập là từ 200.000 đô đến 800.000 đô. So next to 1,000 you can write 3. Next to 1,000 you can write 162. Và sau cái con số 1.000 các bạn hãy viết ra là số 3 và số 162. What about Walmart Corporation, another massive company in the Thế tập world? đoàn Walmart một tập rất lớn thế giới thì sao? Next time I do this, I'll get some big Asian companies. This was a US presentation. Ở lần sau thì tìm công ty là lớn hơn nữa là những công ty của Mỹ thôi. Look at this, 2.1 million employees. Có 2,1 triệu nhân viên, 153 executive level positions. 153 người cấp bậc quản trị. They paid out $2 billion to hourly employee wages. Họ trả ra 2 tỷ đô cho việc là trả thưởng cho nhân viên. And the average executive salary is just over $500,000 a year. And there's only 153 of them in the whole company. Và nguyên cả công ty này chỉ có 153 người có cái thu nhập khoảng chừng là 500.000 đô một năm thôi. Now you can write 1,153. Bây giờ viết xuống 1.000 kế bên cạnh cái là ExxonMobil, the largest fortune company on the planet at the time of this. Và ExxonMobil là một tập đoàn cũng rất là lớn mạnh trong thời điểm này. 80,000 employees. 80.000 nhân viên. And only 53 people make more than $200,000 a year in the whole company. Và chỉ có 53 người kiếm được thu nhập hơn 200.000 đô mỗi tháng trong công ty đó thôi. Look at this. New Skin. New Skin. 1,000 distributorship accounts that make at least, or on average, excuse me, 1,000 distributorship accounts that make on average $535,000 a year. Hơn 1.000 mã số hơn 1.000 mã số phân phối viên của New Skin kiếm được hơn 500.000 đô mỗi năm từ việc New Skin này. So what's the point? Cái mục tiêu của nó là gì ạ? Mục đích của nó nãy giờ là cái gì? I had somebody yesterday, and I think she's still here. She told me she's thinking about getting a position with Citibank. Có người bạn của tôi đây nói là bây giờ họ đang cân nhắc về cái việc lên làm việc cho công ty Citibank. The odds for you to make $500,000 a year in Citibank dwarf in comparison to your opportunity here in this room. Và cái cơ hội của bạn kiếm được 500.000 đô ở Citibank một năm so với cái cơ hội này á thì nó cực kỳ nhỏ. I'm going to show you some pictures. Cho bạn xem một cái hình ảnh thế này. Okay, and then I'm going to get into some really important principles. Sau đó nó về quy tắc quan trọng hơn nữa. I listened to Nathan. Tôi nghe Nathan nói nãy giờ. I didn't teach people to wait. Tôi không muốn chờ đợi ai, tôi không muốn dạy ai chờ đợi hết. I changed my life. Tôi thay đổi cuộc đời của mình. And it says right here, step 1 of system 7 are dreams. Thế mà cái bước đầu tiên hệ thống số 7 ta là ước mơ. I was at the Olympics in 2008. Tôi tham gia vào Thế vận hội Olympic vào năm 2008. Watching people set world records every day in front of me. World record, world record, world record. Tham gia vào đó đi xem mỗi người mỗi ngày trôi qua họ đạt được những cái gì đó kỷ lục thế giới mỗi ngày. I was with your sponsors, Balogoto. Tôi ở cùng với anh sponsor của anh là Bologoto. One of the top team elites in the whole company. Một trong những người là top team elite giỏi nhất công ty. He's made more than $3 million. Anh kiếm được hơn 3 triệu đô rồi. And at the market opening of his country, và khi cái mà thị trường mở ra từ quốc gia của anh, he had less than 10% of the people. thì anh có ít hơn 10% những người tham gia. And today he owns 99% of the whole market. Và ngày hôm nay anh chiếm được 99% cái thị trường của nó. What does that mean? Nghĩa là sao ạ? If you're here by yourself, nếu bạn ở đây bằng chính thân của mình, you can still become the biggest leader in Vietnam. nếu như hôm nay bạn ở đây chỉ có một mình thôi, bạn hoàn toàn có khả năng thành lãnh đạo cao nhất của Việt Nam. This is where